Xuân một nơi tình ta âu yếm. Tình trời trong giấc mơ ta không hề biết, con tim nhân gian sẽ không bao giờ đến lâu. Thôi đành tình em trao anh, tình yêu thân xanh ngàn năm vẫn đợi. Như em yêu hỡi muôn đời ta bên, vì yêu em xin đón em trong vòng tay. Vì yêu xin đừng mơ ước gì, dù sao nhau mãi vẫn yêu nhau hay tình không hề phai. Các bạn gái yêu quý của mình, bài hát này mình gửi tặng đến các bạn khi ngồi trên bờ biển và đọc những bức thư của các bạn gửi cho mình, những nỗi niềm của các bạn về những nỗi khổ niềm đau mà các bạn đã trải qua. Mình rất hiểu, mình rất thấu cảm điều đó, bởi vì mình cũng đã có những thời điểm như vậy, khổ đau, bất hạnh và thất vọng vì những cái tình yêu của mình không được đi đến nơi đến chốn, không được như mình mong muốn. Thế nhưng mà đến cái giờ phút này, ngồi nghĩ lại, ngồi trải nghiệm lại và quan sát lại toàn bộ cuộc sống của mình từ trước đến giờ, mình đã nhận được những cái bài học gì và mình cảm thấy lại hạnh phúc hơn bây giờ hết. Vì qua những cái mất mát, qua những cái khổ đau, qua những cái cô đơn lẻ loi đó, mình lại học được những cái bài học để mình vươn lên, mình đứng dậy, mình trưởng thành và mình cảm thấy biết ơn những trải nghiệm đó đã đưa đến cho mình để có được như ngày hôm nay. Hôm nay mình là cô gái của hiện tại, không còn là của quá khứ nữa. Và ngày hôm nay nó sẽ quyết định tất cả mọi việc trong cuộc đời của mình. Hôm nay mình làm gì, mình nói gì, mình nghĩ gì, mình hành động những gì. Và khi hôm nay mình nói được những điều tốt, mình nghĩ được những điều tốt, mình hành động những điều tốt, mình làm những điều tốt, thì kết quả của tương lai cũng sẽ tốt đẹp. Vậy mình chúc các bạn hãy chuyển đổi suy nghĩ đó và lắng nghe cái video này của mình và biết rằng những năng lượng sẽ là ở trong đó để yêu thương mình hơn, để biết ơn cuộc đời này nhiều hơn. Và với cái sự biết ơn đó, các bạn sẽ chuyển đổi, sẽ thay đổi những cái suy nghĩ thành tích cực hơn và yêu thương và nhiều niềm vui trong cuộc đời, trong cuộc sống này hơn. Mình chỉ biết nói rằng
với cái năng lượng của biển cả, tình yêu thương bao la mênh mông của biển sẽ giúp bạn chữa lành tất cả những nỗi đau. Và qua suy nghĩ, qua sự truyền cảm của mình đã làm nhẹ lại một chút nào những nỗi đau của bạn, xoa dịu những nỗi khổ niềm đau. Và mình chúc các bạn thật là hạnh phúc, thật là nhiều niềm vui và thành công trong cuộc sống. Hãy chiến thắng chính mình, bạn yêu của mình ạ. Thank you.